Một bộ phim hay nữa của Đàm Tùng Vận sắp đến. Diện mạo mới của cô ấy rất đẹp và dễ thương. Tại hội nghị thế giới Weibo năm nay, người xuất hiện nổi bật nhất chắc chắn phải là Đàm Tùng Vận. Khoảnh khắc cô ấy xuất hiện, tôi cảm thấy như cả thế giới bừng sáng, chỉ cần ngắm nhìn vẻ đẹp là tôi thấy vui rồi. Cô chọn dáng đầu thấp tròn, phía trước có 2 lọn tóc uốn lọn, phía sau cài một bông hoa lớn. Đàm Tùng Vận đã ngoài 30 tuổi, không còn phù hợp làm học sinh nữa, vẻ ngoài vừa dễ thương vừa trưởng thành. Hình dáng này có thể nói là hoàn hảo. Đàm Tùng Vận, ở độ tuổi 30, thực ra trông già hơn một chút. Nhưng so với những sao nữ khác, cô ấy vẫn có sự khác biệt. Khuôn mặt baby khiến cô ấy trông nhỏ nhắn hơn một cách tự nhiên và cô ấy cũng có cảm giác dễ thương về mình. Đặc biệt khi làm việc với Gen Challenge trong Under the Armour, mọi biểu cảm và mọi chuyển động của cô ấy đều thực sự được thể hiện trong tôi. Kỹ năng diễn xuất của cô ấy rất thông minh và tự nhiên, đó cũng là một trong những điểm mạnh của cô ấy. Bởi vì bộ phim truyền hình Under Armour nổi tiếng, tài nguyên của Đàm Tùng Vận cũng được cải thiện. Mặc dù trước đây đã có rất nhiều vai nữ chính, nhưng vẫn luôn là vai phụ. Bây giờ cuối cùng cô cũng có cơ hội được đóng, và cô cũng có thể nhận được vai nữ chính. Đây hẳn là một bước nhảy vọt đối với cô, ít nhất là có nhiều hơn. Khán giả đã làm quen với nhau. Đàm Tùng Vận là nữ chính trong tất cả các bộ phim truyền hình mới, Tiêu Dao và Sichuan Broadcast Family, đồng thời cô cũng có danh tiếng là nữ chính. Hiện cô đã lọt vào top hoa khôi của thế hệ sau thập niên 90 và đã đạt được nhiều thành tích. Về mọi mặt đều đang nở rộ, cô ấy thực sự là một người rất mạnh mẽ có thể nâng cao xếp hạng. Cô ấy không dựa vào vẻ ngoài xinh đẹp của mình và không xuất hiện trên các tìm kiếm nóng hàng ngày, nhưng cô ấy vẫn rất nổi tiếng với những người qua đường. Đây là nét quyến rũ của riêng cô ấy. Phim truyền hình mới, Tiêu Dao, là một bộ phim cổ tích. Cô vào vai một cô gái sôi nổi và đáng yêu trong phim. Cô mặc bộ quần áo màu vàng, tươi sáng và có cách bắn pháo hoa siêu dễ thương. Tôi cảm thấy đây chính là diện mạo của mình ở độ tuổi 20. Có lẽ do cách thiết lập nhân vật nên hầu hết ngoại hình trong phim truyền hình này đều là bím tóc. Nó làm nổi bật cảm giác nữ tính, phần lớn là mái tóc rất dày, trông ngây thơ và ngây thơ như một cô bé. Đàm Tùng Vận trước đây chưa từng đóng phim cổ tích, nhưng bây giờ cô vẫn có cơ hội đóng phim cổ tích. Việc đóng phim cổ tích sẽ mang lại cho cô cảm giác mới mẻ. Nhưng nhìn từ một góc độ khác, hình tượng của Đàm Tùng Vận phù hợp để đóng vai một người phụ nữ đáng yêu chứ không phải để đóng vai một nàng tiên. Cô ấy không có cảm giác thần tiên như vậy, đặc biệt là cách ăn mặc và cách tạo dáng cũng cần phải rất phù hợp với khuôn mặt. Điều này vẫn còn khó khăn. Sau đó là vấn đề tuổi tác của Đàm Tùng Vận. Dù kỹ năng diễn xuất rất xuất sắc nhưng anh ấy cũng đã gần 34 tuổi nên phải cân nhắc. Trên thực tế, kỹ năng diễn xuất của Đàm Tùng Vận khá thực tế và cô ấy có thể đóng một số bộ phim truyền hình về cuộc sống và phim cổ trang. Không cần thiết phải dính vào những vở kịch múa rối cổ xưa chút nào. Tôi hy vọng cô ấy có thể xem xét chủ đề này trong tương lai. 02. Tiêu Dao, chủ nghĩa bạo dâm giả tưởng của Đàm Tùng Vận và Hầu Minh Hảo, giải mã xuyên chủng tộc về truyền thuyết ngọc rượu thần tuyền. Tiêu Dao kể câu chuyện về cuộc tranh chấp giữa con người và ác quỷ vì suối ngọc thần thánh, với sự tham gia của Đàm Tùng Vận và Hầu Minh Hảo, thể hiện tình yêu sâu sắc giữa các chủng tộc. Tác phẩm xây dựng một thế giới giả tưởng và bộc lộ rằng tình yêu và sự kiên trì có thể vượt qua mọi khó khăn. Đó là một hành trình thanh lọc tâm hồn tuyệt vời. Ở một vùng đất tưởng tượng, con, người và quái vật đã chung sống với nhau qua nhiều thế hệ, nhưng do mong muốn và lý tưởng khác nhau nên chiến tranh thường xuyên nổ ra. Ở vùng đất này có một sức mạnh bí ẩn có thể phá vỡ hoàn toàn sự cân bằng giữa hai bên Yulan, Dry Spring. Người ta nói rằng dòng nước thiêng này có thể khiến người uống trở nên bất tử và tiên đoán được tương lai.
Dưới vỏ bọc của những truyền thuyết cổ xưa và sức mạnh ma thuật mạnh mẽ, tiêu dao được tạo ra bởi các bậc thầy cổ xưa của các vị thần và ác quỷ từ từ mở ra trong bối cảnh một câu chuyện đầy hồi hộp và hấp dẫn. Với tầm nhìn nghệ thuật độc đáo của đạo diễn Su Ji Châu, sự vướng mắc, tình yêu và hận thù giữa con người và quái vật có thể được lồng ghép một cách khéo léo vào một thế giới quan tưởng tượng mới lạ. Anh ấy giỏi tạo ra những khung cảnh hoành tráng và khắc họa những cảm xúc chi tiết. Thông qua tác phẩm này, anh ấy có thể dẫn dắt mọi người quay trở lại thời cổ đại, cảm nhận bầu không khí kỳ lạ mạnh mẽ và để mọi người trân trọng những cảm xúc sâu sắc giữa các chủng tộc. Tiêu dao có sự tham gia của Đàm Tùng Vận và Hầu Minh Hạo, cả hai diễn giải một cách sống động những cảm xúc nội tâm phức tạp và phong cách sống phong phú của nhân vật, thể hiện khí chất phi thường và kỹ năng diễn xuất tuyệt vời của họ. Tiêu dao, một cô gái bình thường do Đàm Tùng Vận thủ vai, thông minh và tốt bụng nhưng vô tình vướng vào cuộc tranh chấp giữa loài người và quỷ tộc. Là một người bình thường, cô mang trong mình ý chí bất khuất và kiên cường, mong muốn tìm kiếm thiên đường trong thế giới đầy biến động và bảo vệ những người cô yêu quý, cũng như chính mình. Hầu Minh Hạo vào vai Ho Nghia, quỷ vương trong vở kịch. Anh ta có vẻ ngoài lạnh lùng và cô lập, nhưng thực chất anh ta ẩn sâu trong lòng mình một khao khát mãnh liệt về những cảm xúc thuần khiết. Cuộc gặp gỡ giữa Tiêu Dao và Hong Ye dường như là sự sắp đặt của số phận. Hai trái tim cô đơn tìm thấy nhau trong một thế giới phức tạp. Tuy nhiên, do sự thù hận và ghẻ lạnh giữa hai tộc người và quỷ, con đường tình yêu của họ đã được định sẵn, đầy dẫy những thăng trầm. Ngọc Rượu Thần Tuyền là yếu tố cốt lõi của toàn bộ bộ phim. Trong hàng trăm năm, hai bộ tộc người và quỷ đã tranh giành sức mạnh bí ẩn này bằng mọi giá, dẫn đến xung đột giữa hai bộ tộc ngày càng leo thang, chiến tranh thường xuyên và mất mát vô số sinh mạng. Tiêu Dao, một cô gái loài người bình thường, vô tình biết được bí mật của Yuli Divine Spring và bất ngờ gặp được Ho Nghia. Lúc đầu, cả hai không chịu nhượng bộ nhau do lập trường đối lập, nhưng khi tiếp tục vượt qua khó khăn, họ dần nhìn ra điểm mạnh của nhau, từ ban đầu nghi ngờ nhau đến cuối cùng cùng nhau chiến đấu, rồi cuối cùng là rơi vào tình trạng sâu sắc, đáng yêu. Tuy nhiên, khoảng thời gian tốt đẹp đó không kéo dài được bao lâu khi bí mật về Ngọc Linh Tuyền dần được hé lộ, xung đột giữa hai tộc người và quỷ cũng lên một tầm cao mới. Tình yêu của họ giống như ngọn hải đăng sáng chói trong cuộc tranh chấp này, nhưng nó cũng trở thành điểm yếu lớn nhất của họ. Để bảo vệ mối quan hệ khó thắng này, họ không chỉ phải chống lại sự xâm lược quân sự của các thế lực thù địch mà còn phải vượt qua sự do dự, sợ hãi và lo lắng bên trong, đồng thời tìm ra sự cân bằng giữa trách nhiệm và tình yêu đích thực. Tiêu Dao cũng rất chú trọng đến việc tạo ra các yếu tố giả tưởng, vừa phù hợp với nền tảng cổ xưa vừa đáp ứng nhu cầu thẩm mỹ của con người hiện đại. Thiết kế trang phục của hai chủng tộc người và quái vật đều có những nét đặc trưng riêng, các cảnh quay được sắp xếp tinh xảo, hiệu ứng đặc biệt lộng lẫy và gây sốc, mang lại cảm giác thích thú về mặt hình ảnh cho khán giả. Bí ẩn của Ngọc Linh mùa xuân, ma thuật luôn thay đổi và các thế lực mạnh mẽ cổ xưa ẩn giấu trong bóng tối. Tất cả đều thể hiện trí tưởng tượng kỳ diệu và những kỹ năng tuyệt vời đến nghẹt thở. Jeffrey là một kiệt tác đầy cảm xúc về lòng dũng cảm, sự trưởng thành, sự hy sinh và tình yêu đích thực. Nó vượt qua ranh giới chủng tộc và chứng minh rằng tình yêu đích thực có thể vượt qua mọi rào cản. Những câu chuyện của họ tôn vinh vẻ đẹp của bản chất con người và thể hiện sự vĩ đại của tình yêu. Trong bộ phim này, khán giả không chỉ được thưởng thức những cảnh chiến đấu sôi động, khốc liệt mà còn được trải nghiệm tình bạn sâu sắc vượt thời gian và không gian, bất kể sự sống và cái chết, cũng như lòng dũng cảm và quyết tâm dũng cảm tiến về phía trước vì tình yêu của mình. Tiêu Dao xây dựng một thế giới tưởng tượng độc đáo, dựa trên việc tạo hình nhân vật sâu sắc và miêu tả cảm xúc tỉ mỉ, dẫn dắt khán giả vào một hành trình kỳ lạ về lòng dũng cảm, sự hy sinh, trưởng thành và tình yêu đích thực.
Nó truyền cảm hứng cho tất cả mọi người rằng dù môi trường như thế nào, dù vấn đề có lớn đến đâu, chỉ cần trái tim tràn đầy tình yêu thương và sự kiên trì, bạn có thể vượt qua mọi khó khăn, trở ngại và tìm ra con đường hạnh phúc cho riêng mình. Đây không chỉ là một tác phẩm xuất sắc mà còn là một hành trình tuyệt vời để thanh lọc tâm hồn, một cuộc phiêu lưu về ước mơ và tình yêu.